Rồi, chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một phần mềm để thiết kế cho các bo mạch nhằm để học tập hay để phát triển một số các dự án khoa học kỹ thuật. Và phần mềm đó có tên là Proteus, mà hiện tại mình đang dùng phiên bản là Proteus 8 Professional. Thì cách tải thì các bạn chỉ cần lên mạng gõ là download Proteus là nó sẽ ra hàng loạt các cái trang web để các bạn tải xuống. Có cả bản crack lẫn bản chính, bạn thích tải bản nào xuống cũng được. Rồi, và dự kiến sắp tới mình sẽ review một số các app để làm cái bo mạch hay là ứng dụng vô các dự án khoa học kỹ thuật nha. Ví dụ như là FreeSync hay là cái cơ bản giống như là Crocodile Physics, nó đơn giản thôi, hay là Crocodile Chemistry dành cho học tập thôi. Rồi, ok, và mình vô thẳng vấn đề luôn ha. Đây là cái màn hình, cái giao diện chính của cái Proteus. Rồi, và để tạo một cái project mới thì các bạn vô New Project để tạo. Đây, các bạn vô New Project để tạo. Hoặc là nếu như các bạn đã có cái project cũ rồi thì các bạn ấn vô những cái tên đây để vô project cũ ha. Còn đây là cách tạo project mới. Đây, các bạn cứ next thôi. Rồi, bây giờ mình sẽ vô project cũ mình nè. Cái này chả có gì hết, một bảng trống. Rồi, ok. Giờ tiếp tục nè. Đây là cái thanh menu của mình. Đó, đầy đủ các thứ luôn. Rồi, ok nha. Đó, save project nè, close project, home page. Cái này là home page nè. Đó, màn hình chính. Rồi, quay lại cái project cũ ha. Schematic capture. Rồi, đó, bên đây là hàng loạt các thành phần. Đây, bây giờ thí dụ như là đây là gì? Đó, cái mũi tên này nè, mình thí dụ nha, selection mode là cái chức năng chọn lựa. Đây là component mode, tức là khi mà các bạn chọn một số các linh kiện thì nó sẽ liệt kê hàng loạt ở đây. Đó, nó sẽ liệt kê hàng loạt linh kiện đây. Rồi, junction dot mode là giao điểm. Rồi, wire label mode, rồi đặt tên cho cái đường dây đó. Này là đánh chữ ra, viết chữ phân bản. Buses là cái thanh chung á, thanh bus. Rồi, subcircuit. Rồi đó, cái này dành cho các điện tử nè, điện tử nè, dụng này. Đó, ground, power, thanh bus, input, output đầy đủ hết. Rồi, device pin mode, đây. Đó, cái này là graph đồ thị nè. Đó, đồ thị. Đây. Đó, generator. Probe đây á, là nếu mà các bạn á, để khi mà mình cầm các vồn kế, amper kế hay là đồng hồ đo điện năng á, thì nó có cái hai cái que đo. Thì hai cái que đo đó trong tiếng Anh gọi là probe á. Đó, probe, các bạn thấy không? PROBE. Thì cái que đo này là trong đây ở probe mode á, cũng y chang cái que đo như ngoài đời thật vậy. Các bạn sẽ chấm vào cái đường dây hay là cái chân linh kiện để mà đo điện áp. Đây, để mà đo điện áp nè, đo cường độ dòng điện. Còn thép này hình như là cái băng á, cái băng ghi lại, băng ghi hình hay ghi âm gì á, mình cũng chưa tìm hiểu. Rồi, đây là dụng cụ instruments. Nào, oscilloscope. Rồi, cái đây logic analyzer, counter, nói chung đầy đủ hết. Pattern, DC voltmeter, vôn kế đo dòng một chiều. Rồi, amper kế đo dòng một chiều, này đo dòng xoay chiều.
này đo công suất kế. Rồi vậy thôi. Rồi ok, bây giờ để chọn lựa các linh kiện một là mình ấn phím tắt P. Đó, mình chỉ cần ấn cái chữ P trên bàn phím thôi là nó sẽ ra cái bảng này. Rồi bây giờ nếu mà muốn chọn linh kiện các bạn thể vô category rồi các bạn lựa từ từ cũng được, nhưng mà nó sẽ rất lâu. Đó, nó sẽ rất lâu, các bạn sẽ dò từ từ vậy á. Nè đó, có cái hình linh kiện cái bên đây nè. Đó, các bạn thấy không? Rồi, đây là liệt kê tất cả các danh sách linh kiện. Đó, library nè. Còn này description là cái mô tả cái linh kiện đó. Đây là cái mã linh kiện, library. Đây là library, thư viện linh kiện. Đây, giờ giả sử mình nhấp vô cái đâu ta? Inductor đi. Inductor là cuộn cảm. Cuộn cảm bây giờ mình giả sử mình chọn này Đó, nó liệt kê ra hết. Rồi bên đây nè. Đó, có cái hiệu của cuộn cảm nè, rất quen thuộc luôn. PCB. Rồi. Nói chung là cực kỳ chi tiết. Giờ giả sử mình tìm cái nguồn, bây giờ mình làm cái mạch cơ bản ha, là có nguồn điện là công tắc với lại một cái đèn. Rồi bây giờ để mình tìm nguồn điện thì cái bài ứng là battery, là viên pin hoặc là DC source là nguồn điện một chiều á. Đó thấy không, nó sẽ ra, cũng ra thôi. Rồi battery đi. Đây thì battery nó có cái multi cell, là cell là một viên pin multi là nhiều, tức là nhiều viên pin. DC voltage source là một cái nguồn DC. Rồi single cell là chỉ một viên pin thôi. Đó. Rồi nói chung là mình chọn cái single cell nha ha. Rồi sau khi mình chọn thì ngay cái chỗ component mode đó, cái mode linh kiện này nữa, nó sẽ hiện ra một cái danh sách ở dưới đó. Bây giờ danh sách của mình nó có cái cell nè, tức là có một viên pin rồi đó, các bạn nhấp vô nè. Các bạn nhấp để lắp đặt cái mạch điện, đúng không? Các bạn nhấp vô cell, nhấp một lần thôi, đó, một chuột là nó hiện lên rồi. Rồi và đây là cái màn hình làm việc của mình nè. Rồi giờ mình để một viên pin lên, nhấp vô một cái, nó ra màu hồng đúng không? Khi nằm ở chế độ màu hồng các bạn sẽ dịch chuyển vị trí viên pin đến nơi mình muốn. Giờ giả sử mình đặt viên pin ở đây đi. Rồi đây là tên viên pin, đây là cái điện áp của viên pin là 1,5V, y chang như cái pin tiểu thông thường trên thị trường thôi. Các bạn muốn chỉnh cái tên hay là chỉnh cái điện áp thì các bạn vô đây, bạn ấn vô cái viên pin này, ấn chuột phải, đây ấn chuột phải edit property, hoặc là ấn Ctrl E cũng được. Rồi edit property để các bạn đổi tên. Vậy giả sử mình đặt là viên pin, rồi viên pin hoặc là pin cũng được, cho ngắn đi. Rồi volt đúng không? Giờ mình hãy cấp cho cái dòng điện khác, cấp cho một cái cấp điện áp khác. Giờ giả sử như là 3V đi. Rồi sau khi các bạn đã chọn rồi đúng không, ấn OK. Rồi giờ nó chuyển thành như thế này. Rồi xong, tiếp tục mình ấn chữ B. Rồi nó ra là đây, nó ra cái gọi là cái siêu thị đi, siêu thị cho lựa linh kiện này. Rồi giờ cái công tắc tiếng Anh là switch. Rồi ở đây mình không có tìm bằng tiếng Việt được, mình chỉ tìm bằng tiếng Anh thôi. Rồi switch, rồi nó hiện ra ngay cái gợi ý cho mình đây, nó gợi ý cho mình là dùng cái này. Rồi ok, mình dùng này luôn, switch. Đó giờ trên cái menu của mình nó có thêm cái switch, rồi mình nhấp vô cái màn hình làm việc của mình đó, nó ra màu hồng rồi, là mình có thể di chuyển nó một cách tự nhiên luôn. Rồi giả sử mình đặt cái switch ở đây đi, cái công tắc nằm đây. Rồi các bạn thấy không, có cái lên xuống là thấy không? Xuống là gạt cái này xuống đây. Đó, đóng mở. Rồi
Tiếp tục mình sẽ chọn cái đèn là lamp. Đó, nó ra ngay cái lamp. Mình chọn cái này đi, animated lamp. Đó, đèn dây đốt thông thường thôi. Rồi, ok. Làm đây. Rồi, bây giờ mình đặt đây nè. Rồi, bây giờ hiệu điện thế định mức của nó là 12V. Viên pin mình cấp tức là cái nguồn điện có 3V thôi, cho nên đèn sáng rất là yếu. Bởi thế mình sẽ thay đổi cái giá trị điện áp của viên pin. Giờ mình đặt đúng bằng cái điện áp định mức của cái đèn luôn để cho nó sáng bình thường. Ok. Rồi, giờ mình sẽ tiến hành đĩa dây đấu nối lại tất cả các thành phần. Đây, để đấu nối dễ lắm, các bạn chấm đây nè. Đó, click chuột trái lên một đầu viên pin, rồi các bạn rê con chuột tới một đầu của thành phần còn lại. Rồi tiếp tục làm như vậy để tạo thành một cái mạch hoàn chỉnh. Rồi giờ coi như cái mạch của mình xong rồi ha. Rồi bây giờ mình thử đóng nè. Ủa sao nó không sáng? Thấy không? Các bạn thấy gì không? Các bạn thấy điều gì không? Có một số bạn tới đây tưởng là mình làm sai cái gì đó, hay là cái app nó bị hư, đúng không? Thực ra không phải vậy. Đây, các bạn để ý này, góc trái dưới cùng có nút play nè, run the simulation, là tiến hành chạy thử nghiệm. Rồi đây là tua nhanh. Đó. Rồi đây là nút pause, đây là stop, là dừng hẳn luôn và quay lại từ đầu. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử nghiệm mà. Rồi, không có lỗi gì hết. Rồi. Đây là thời gian để chạy thử nghiệm. Giờ mình thử pause cho các bạn coi nha. Pause. Rồi chạy tiếp. Rồi bây giờ sau khi ấn chạy thử nghiệm, mình sẽ ấn vào công tắc này. Đó, đèn sáng nè, các bạn thấy cái tia sáng đi ra không? Đó, cái đèn nó cũng sáng hơn nè. Cúp nè, bật điện nè, cúp điện nè, bật điện, cúp điện. Và mình sẽ dừng thử nghiệm này. Rồi, reset lại được rồi. Rồi, hồi nãy mình hướng dẫn các bạn là chọn linh kiện bằng cách ấn chữ P cho nó lẹ, đúng không? Hoặc là các bạn nếu không thích ấn chữ B thì ấn nút trên này cũng được. Đây có cái nút trên này, pick parts, đó là chọn cái linh kiện, ấn vô cũng ra y chang nhau này. Rồi đây là nút undo, quay ngược lại cái thao tác. Đó, vậy thôi. Zoom in, phóng to, zoom out, phóng nhỏ. Này là phóng làm sao cho thấy toàn bộ cái trang làm việc này. Zoom to area là phóng tới một vùng nhất định. Reroll display, vẽ lại. Đây, ví dụ như mà cái mạch này mà các bạn muốn load cái gì á, thì các bạn muốn ghi chú cái gì á, các bạn ấn vô đây nè. Giờ giả sử như là ghi chú rồi, default đi. Cái này mình có tính tiền luôn, tính tiền của cái sản phẩm mình đang làm cũng được. Generic, giờ giả sử như là build đi, mình tính tiền này mình cũng chưa xài bao giờ cái build này. Rồi thực ra tới đây là giống như Word rồi, như bảng giá tiền. Đó. Rồi các bạn đánh liệt kê ví dụ như là một nguồn DC hoặc là pin 12V nho nãy, đúng không? Các bạn cứ liệt kê thôi. Công tắc đơn. Rồi công tắc đây cho đơn giản. Công tắc một đèn. Rồi xong rồi đó, mình đã tạo xong cái nốt rồi.
Đây là có một số cái chức năng na ná như bên quạt. Đây, mình sẽ cho các bạn coi cái cách tính tiền thành phẩm sao. Từ từ để mình coi. View. Cái này mình lần đầu làm cho anh thấy cũng lạ lạ. Đây đây tính tiền đi. Rồi trương pin chuyển cost đó, mình nhập cái giá tiền vô, nó thống kê từ từ ra đó, nó cứ thống kê từ từ ra thôi. Rồi nói chung là mình đã mất tìm hiểu thôi chứ không có đi sâu vô vấn đề ha. Ok, quay lại cái mạch chính nè. Rồi bây giờ mình thử đo cho các bạn coi prop nha. Thì để đo được các bạn phải ấn stop là ấn ngay cái hình vuông ở dưới góc trái nha. Các bạn ấn stop. Rồi prop mode nè, bắt đầu đo nè. Giả sử như mình đo voltage đi, mình đo cái hiệu điện thế, cái điện áp. Rồi mình cắm cái que đo ngay đây một cái đó, pin đó, pin dương nè, mình cắm thêm cái que đo đây nữa nha. Rồi cắm thêm một cái que đo pin âm đây. Rồi bây giờ bắt đầu chạy thử nghiệm ấn hình tam giác này nha. Rồi đóng cầu dao xuống. Rồi ok, ở đây nó cho mình thấy là cái gì. Điện dương mình xấp xỉ là 5,9971, cứ cho làm tròn là 6 đi, dương 6 đi, và sau khi chạy qua cái đèn thì mức điện áp của mình thành ra là còn nhiều ta, âm 6,0029. Đó, cái mức dương âm là nó xấp xỉ gần bằng nhau. Nếu mình lấy giá trị lấy độ lớn của nó thì xấp xỉ bằng 6V như nhau. Nó có một chút bị mất điện áp, nó bị sụt điện áp tí. Rồi giờ mình stop lại để mình đo cái current, mình đo cái cường độ dòng điện. Rồi bây giờ mình ghim một đầu vô đây. Chiều của mình là đi từ dương sang âm. Rồi đây cái chiều đây. Rồi ok, để mình đảo đầu lại. Rồi để đảo đầu này các bạn nhấp chuột trái, nhấp chuột phải vô cái pin âm này đó. Rồi is mirror, nó đối xứng qua chuột ít. Rồi bắt đầu cho chạy thử nghiệm này. Gặp lỗi rồi. Broadcom đây. Rồi ok, mình hiểu rồi, mình đặt sai. Đi bật đi. Rồi không có vấn đề gì hết, mình mới đi bật. Rồi ok, giờ chạy thử nghiệm đi. Rồi thấy không, rõ ràng không có vấn đề gì hết. Cường độ dòng điện đi qua là 0,499792, là xấp xỉ là 0,5 ampere. Rồi giờ mình thử đo bằng cái chức năng không phải là prop mode nữa mà là dùng cái instrument. Giờ mình giả sử mình đo cái ampere, đo cường độ dòng điện. Rồi đây thì muốn đo được cái cường độ dòng điện thì mình phải mắc sao, mắc nối tiếp với thiết bị cần đo. Giờ giả sử mình đo cái điện, mình phải mắc nối tiếp với nó. Rồi xóa cuộn dây đây.
bắt đầu thực hiện nối tiếp vô cái đèn. Rồi ok. Các bạn có thể thấy là ngay chỗ đồng hồ đo có cái dương rồi có cái âm đúng không? Có ký hiệu này thì dương đi chung với dương, âm hướng về âm. Rồi ok, không có lỗi gì hết, bắt đầu chạy thử nghiệm nè. Rồi đúng luôn ha, đúng như là cái probe mode hồi nãy mình đo ha. Hồi nãy mình dùng que đo là 0,49792, xấp xỉ nè, thấy không? Hai giá trị này xấp xỉ bằng nhau thì ngay cái chỗ đồng hồ đo này là nó sẽ làm tròn, còn nếu mình dùng probe á, nó sẽ chính xác hơn, nó sẽ liệt kê 6 cái số thập phân đằng sau, còn đây là chỉ có 2 số thập phân đằng sau thôi. Rồi. Còn đo volt thì cũng tương tự nè, mình dùng DC nha, mình đang đo chiều, đo dòng một chiều DC. Rồi thì quy tắc đo cái hiệu điện thế bằng vôn kế là bằng cách nối song song với cái thiết bị cần đo. Đây, nối song song, đây gọi là nối song song nè. Và cũng tương tự trên cái vôn kế của mình có cái cực âm, có cực âm bên dưới và có cực dương. Dương thì hướng về bên dương và âm hướng về bên âm. Rồi ok, không có lỗi gì hết. Rồi chạy thử nghiệm. Rồi ok, và volt đúng bằng 12V luôn ha. Đây là bằng cái pin luôn, không khác gì hết. Rồi. Và đây là wattmeter, dùng để đo công suất, nè. Rồi mình có thể dùng hai cái volt kế với ampe kế để mà tính cái công suất qua công thức là P bằng U nhân Y. Đó, P bằng U nhân Y để mà tính. Thì thay vào đó mình sẽ dùng cái watt kế nè. Đó là công suất kế đó. Để làm gì? Để cho gọn thôi, không gì hết. Thực ra bản chất của watt kế này á, là nó bao gồm cả hai volt kế và ampe kế tích hợp vô một cái thiết bị và tạo thành cái công suất kế. Rồi giờ mình sẽ thử đo cái công suất của cái đèn. Các bạn để ý nè, ngay chỗ cái công suất kế mình có cái cực dương, cực âm và có cái mũi tên đi xuống như thế này, đúng không? Có đồng hồ hiển thị VA, tức là đơn vị của công suất, thì V nhân A. V là đơn vị của hiệu điện thế, A là đơn vị của cường độ dòng điện. Đó là nó đúng bằng P bằng U nhân Y á. Đó, V nhân A thì đơn vị là V nhân A, thì đơn vị V nhân A bằng watt luôn, chính là watt luôn. Rồi ok. Dấu cộng dấu trừ đây á, là hai cái đầu này là mình phải nối song song với cái thiết bị mình cần đo. Còn hai cái đầu mà có mũi tên đi xuống này nè thì mình sẽ nối tiếp, nối tiếp. Rồi nối tiếp theo cái chiều nha. Đây, cái đó là mình vừa mới thực hiện nối song song hai đầu cần đo. Giờ mình sẽ mắc nối tiếp chứ, mắc nối tiếp nè. Đó, nó nối tiếp vô cái đèn. Còn bây giờ mình sẽ mắc song song vô cái đèn. Ok, còn cái chân bên này thì mình cũng không biết để làm gì. Các bạn nào biết thì comment bên dưới nha. Rồi, cảm ơn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành chạy thử nghiệm. Rồi bắt đầu chạy thử nghiệm.
Đây, công suất của mình thu được là đi sau khi qua cái đèn là đúng bằng 6W, 6W. Làm sao để chỉnh đơn vị V nhân A thành watt? Đây, nhấp chuột trái vô đây, Edit Properties, hoặc là Control E. Rồi, Display Range. Rồi, ngay chỗ này V nhân A mình thể thay bằng watt hoặc kW, đúng không? Trên công tơ điện thường có cái kW trên giờ, kW hoặc watt, nói chung thì đều bạn. Nhưng mà đối với cái mạch nhỏ này mình dùng watt đi. Rồi mình nhấp vô OK. Đây, và đơn vị của mình chuyển thành watt. Rồi, bắt đầu chạy lại thử nghiệm nha. Rồi, OK, thì công suất của mình thu được là 6W. Bây giờ nếu mà các bạn lấy cái lấy U của mình, V bằng U nhân Y, đúng không? U của mình là cái nguồn 12. Hồi nãy mình đo được cái U giữa hai cái bóng đèn này là 12V, đúng không? Các bạn lấy 12 nhưng cho giá trị của Y của mình hồi nãy là 0.5, thì 12 nhân 0.5 rõ ràng nó bằng 6, đúng như cái số mà cái công suất kế nó hiển thị là 6W. Rồi, OK. Và ngày hôm nay mình chỉ giới thiệu đơn giản vậy thôi. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Và trong các clip sau mình sẽ tiếp tục review một số clip liên quan đến cái bo mạch điện tử hay là thiết kế một số cái mạng mạch giống vậy một cách đơn giản ha. Rồi, xin cảm ơn các bạn.